Chào mừng anh em đã hạ cánh tại trạm không gian nghiện phim viễn tưởng. Người ta vẫn thường nói sức mạnh càng lớn, trách nhiệm càng cao, nhưng trong thế giới điện ảnh siêu anh hùng, có một nhân vật mà dường như món quà của định mệnh luôn đi kèm với một lời nguyền vô hình, đó là sức mạnh càng lớn, độ nhỏ lại càng dày. Đúng vậy, chúng ta đang nói về Peter Parker, gã người nhện bước ra từ trang truyện của Marvel, vị anh hùng luôn phải đánh đổi mọi hạnh phúc đời thường để lấy lại sự bình yên cho thành phố hay cả vũ trụ. Suốt hơn 2 thập kỷ qua với 3 phiên bản điện ảnh đình đám, chúng ta đã chứng kiến 3 chàng trai khác nhau khoác lên mình bộ đồ đu tơ rực lửa, nhưng điểm chung duy nhất gắn kết họ lại không chỉ là tơ nhện, mà là một chuỗi những bi kịch nghiệt ngã đến xé lòng. Anh em đã bao giờ tự hỏi, giữa sự nghèo túng cơm áo gạo tiền của Tobey Maguire, vết sẹo tâm lý bất tử khi mất đi người yêu của Andrew Garfield, hay cái giá phải trả trắng tay tuyệt đối cùng việc bị xóa sổ căn cước công dân của Tom Holland? Gã nhện nào mới là quán quân bất đắc dĩ của hội những người cùng khổ? Hôm nay, hãy cùng chúng tôi lật mở toàn bộ tệp hồ sơ sử thi, mổ xẻ từ nguồn gốc, sức mạnh, cho đến hành trình đẫm nước mắt để xếp hạng xem ai mới là người nhện nhọ nhất lịch sử điện ảnh. Anh em hãy thắt dây an toàn, nạp đầy năng lượng cho lò phản ứng và chuẩn bị tinh thần bước vào cuộc hành trình đầy cảm xúc ngay bây giờ. Để khởi đầu cho danh sách những kẻ cùng khổ này, chúng ta sẽ lội ngược dòng thời gian về với hạng 3, vị trí thuộc về Tobey Maguire, người hùng gắn liền với ký ức tuổi thơ của thế hệ lỗi lạc đời đầu. Xét về nguồn gốc và sức mạnh, anh chàng này mang đúng mô típ kinh điển của một gã mọt sách chính hiệu, vụng về và luôn bị bạn bè bắt nạt. Cho đến một ngày định mệnh bị một con nhện nhiễm phóng xạ biến dị cắn phải. Cú cắn ấy đã tái cấu trúc lại toàn bộ hệ thống gen, ban cho anh sức mạnh thể chất phi thường, khả năng leo bám tường đá bằng tay không và đặc biệt là siêu phản xạ từ giác quan nhện cực đại, giúp anh né đạn hay dự cảm hiểm nguy trong tích tắc. Điểm độc nhất vô nhị làm nên thương hiệu của nhện Tobey so với các phiên bản sau này là cơ chế bắn tơ hữu cơ tự nhiên phát ra trực tiếp từ cổ tay. Anh không cần đến bất kỳ máy bắn tơ hay dung dịch hóa học nhân tạo nào, tơ nhện chính là một phần máu thịt, vận hành hoàn toàn dựa trên thể trạng và cảm xúc của chính anh. Thế nhưng, sở hữu một năng lực sinh học tối thượng như vậy không thể giúp Peter Parker thoát khỏi nỗi đau đời, thường vùi dập đầy cay đắng trong vũ trụ Sam Raimi. Đằng sau chiếc mặt nạ anh hùng lướt đi kiêu hãnh giữa những tòa nhà chọc trời là một cuộc sống rách mồng tơi, nghèo túng đến thảm hại của một sinh viên nghèo giữa lòng New York đắt đỏ. Người xem không khỏi xót xa khi chứng kiến gã nhện này bị đuổi việc không thương tiếc tại tiệm pizza chỉ vì giao hàng trễ vài phút, hay phải đi chụp ảnh dạo cho tòa soạn Daily Bugle để kiếm từng cắc bạc lẻ dưới sự bóc lột của ông chủ keo kiệt Jameson. Đỉnh điểm của sự khốn khó đời thường là phân cảnh anh phải trốn chui trốn lủi, đi nhẹ nói khẽ vì sợ ông chủ trọ rách nát gõ cửa đòi tiền phòng hàng tuần. Marvel đã mở ra một góc nhìn siêu anh hùng vô cùng chân thực và gần gũi, nơi một vị cứu tinh vũ trụ vẫn phải đau đầu vì miếng cơm manh áo, phải nhặt nhạnh từng đồng để trang trải cuộc sống và chịu đựng sự khinh miệt của xã hội phàm trần. Đen đủi về vật chất là chưa đủ, lời nguyền số phận còn giáng xuống đầu nhện Tobey, những mất mát tinh thần vô cùng nghiệt ngã xuyên suốt 3 phần phim. Bi kịch khởi nguồn từ cái chết đầy hối hận của chú Ben, người cha tinh thần qua đời ngay trên tay, anh chỉ vì một phút ích kỷ, thả lỏng cho tên cướp chạy thoát trước đó. Tiếp đến, những người thầy, người chú mà anh hâm mộ kính trọng như giáo sư Otto Octavius cũng bị cỗ máy thao túng tâm lý, hóa điên thành ác nhân và phải hy sinh mạng sống dưới lòng sông lạnh giá. Trong tình yêu, mối quan hệ đầy trắc trở với Mary Jane luôn bị giằng xé dữ dội khi anh phải giấu kín căn cước để bảo vệ cô khỏi hiểm nguy, dẫn đến vô vàn hiểu lầm đau đớn. Bi kịch đẩy lên đỉnh điểm ở phần 3, khi người bạn thân duy nhất, người anh em nối váy từ thuở nhỏ là Harry Osborn, quay lưng truy sát anh vì hiểu lầm anh đã giết cha mình. Dù sau này Harry đã nhận ra sự thật và quay lại sát cánh chiến đấu, nhưng cái kết của tình bạn ấy lại là một nốt trầm xé lòng khi Harry chấp nhận hy sinh thân mình, đỡ trọn đòn chí mạng từ lưỡi dao của Glider để bảo vệ mạng sống cho Peter, để lại gã nhện nguyên bản đơn độc gánh chịu nỗi đau thấu tận tâm can. Tiếp tục lật mở tập hồ sơ bi kịch, chúng ta cùng bước vào hạng 2 để gặp gỡ Andrew Garfield, người được mệnh danh là chúa tể của những vết thương lòng bất tử trong vũ trụ The Amazing Spider-Man. Xét về nguồn gốc thiên tài và tốc độ, anh chàng này mang đến một làn gió hoàn toàn mới khi khắc họa một Peter Parker siêu ngầu, có chút nổi loạn của tuổi trẻ, nhưng lại sở hữu trí tuệ thông minh vượt bậc. Khác với người tiền nhiệm, nhện Andrew không thể tự sản sinh ra tơ từ cơ thể. Thay vào đó, bằng bộ óc thiên tài thừa hưởng từ người cha làm khoa học, anh đã tự nghiên cứu và chế tạo thành công chiếc máy bắn tơ cơ khí nhỏ gọn đeo ở cổ tay,
Sử dụng hợp chất tơ dạng lỏng siêu bền của tập đoàn Oscorp trên chiến trường, anh là hiện thân của một chiến binh thiên về tốc độ thô và siêu phản xạ lượng tử cực kỳ linh hoạt. Những pha đu tơ, né đòn hay nhào lộn của anh luôn đạt đến vận tốc chóng mặt, kết hợp với tính cách hay trêu chọc đối thủ, tạo nên một phong cách chiến đấu vừa hoa mỹ vừa vô cùng hiệu quả. Thế nhưng, đằng sau sự hào nhoáng và tốc độ ấy lại là một chuỗi bi kịch gia đình liên hoàn giáng xuống cuộc đời Peter, như một bản án định mệnh. Ngay từ khi còn là một cậu nhóc, anh đã phải chịu đựng nỗi đau tinh thần khi bố mẹ ruột đột ngột bỏ đi và mất tích một cách bí ẩn, để lại anh cô độc với muôn vàn câu hỏi không lời đáp. Lớn lên một chút, nỗi đau mất người thân lại một lần nữa lặp lại khi chú Ben bị một tên cướp bắn chết ngay trước mắt anh, để lại một khoảng trống hoác hoác trong tâm hồn. Chưa dừng lại ở đó, số phận trớ trêu luôn biến những người mà Peter yêu quý thành kẻ thù. Người chú tinh thần, vị giáo sư một tay anh kính trọng là Kurt Connors, đã hóa thân thành quái vật Lizard hung hãn. Đau đớn hơn cả, người bạn thân chí cốt từ thuở thiếu thời là Harry Osborn cũng bị sự hận thù và căn bệnh nan y gặm nhấm tâm trí, để rồi hóa thân thành quỷ dữ Green Goblin, quay lưng lại truy sát chính người anh em của mình. Và rồi, đỉnh điểm của lời nguyền nghiệt ngã, vết sẹo tâm lý kinh điển đã đóng đinh cuộc đời của nhện Andrew vào lịch sử điện ảnh, chính là cái chết đầy thương tâm của Gwen Stacy. Đây được coi là phân cảnh đau đớn tàn nhẫn và lấy đi nhiều nước mắt của khán giả nhất trong thế giới siêu anh hùng. Khoảnh khắc Gwen rơi xuống từ đỉnh tháp đồng hồ, thời gian như ngưng động lại. Sợi tơ nhện phóng ra từ tay Peter, bung nở thành hình một bàn tay vươn dài đầy tuyệt vọng, cố bấu víu lấy sự sống của người con gái anh yêu. Nhưng định mệnh đã quá tàn nhẫn khi sợi tơ ấy chỉ nhanh hơn thần chết đúng một tích tắc. Tiếng khục xé lòng vang lên khi lưng của Gwen chạm đất, kết hợp với ánh mắt thất thần, trắng bệch và những giọt nước mắt bất lực của Peter khi ôm ghì lấy thân xác lạnh ngắt của cô đã trở thành nỗi ám ảnh thiên thu. Bi kịch này càng trở nên dang dở và nhức nhối hơn khi loạt phim bị khai tử sau phần 2, khiến Peter của Andrew phải sống tiếp những năm tháng tương lai trong sự giận dữ, hận thù gặm nhấm. Như chính anh đã cay đắng thừa nhận trong sự kiện No Way Home, sau cái chết của Gwen, anh đã trở nên u tối, đánh mất chính mình và không còn nương tay khi đấm nhau với tội phạm nữa. Một hành trình đầy máu và nước mắt biến anh thành gã nhện mang vết thương lòng sâu nhất lịch sử. Và bây giờ, chúng ta sẽ cùng đến với ngôi vị quán quân tuyệt đối của hội những người cùng khổ, vị trí hạng nhất thuộc về Tom Holland. Gã người nhện đã phải nhận cú tát nghiệt ngã nhất từ vũ trụ điện ảnh MCU. Nhìn lại hành trình của cậu nhóc này, khán giả sẽ thấy một sự tương phản tàn khốc đến nghẹt thở. Xuất phát điểm của nhện Tom từng bị rất nhiều người gắn mác là một rich kid chính hiệu của giới siêu anh hùng khi cậu may mắn được tỷ phú công nghệ Iron Man Tony Stark nhận làm đệ tử và bảo bọc hết mực. Trong khi các đàn anh phải chật vật tự chế đồ, nhện Tom đã sở hữu ngay những bộ giáp công nghệ trị giá hàng triệu đô la, tích hợp trí tuệ nhân tạo AI hiện đại, có cả chế độ chiến đấu tối tân lẫn hệ thống dù lượng và tơ nhện cải tiến. Giai đoạn đầu ấy tạo cho người xem một cảm giác đây là phiên bản sung sướng, may mắn và hạnh phúc nhất trong cả 3 thế hệ. Thế nhưng, Marvel nâng đỡ cậu lên đỉnh cao bao nhiêu thì lại giáng xuống những cú tát vĩ mô tàn bạo bấy nhiêu, biến cuộc đời cậu thành một chuỗi những cú lừa và nỗi đau mất mát không thể nào bù đắp. Cú sốc đầu tiên là sự ra đi của người cha tinh thần Tony Stark, để lại cho cậu gánh nặng quá lớn của lòng tin. Ngay sau đó, vì sự ngây thơ của tuổi trẻ, Peter đã bị ác nhân Mysterio thao túng tâm lý một cách hoàn hảo, lừa mất chiếc kính Edis triệu đô chứa quyền kiểm soát kho vũ khí vệ tinh. Đáng ghê tởm hơn, trước khi chết, gã phản diện này còn chơi bẩn khi vạch trần danh tính thật của Peter Parker cho toàn thế giới biết, biến cậu từ một người hùng thầm lặng thành kẻ tội đồ bị truyền thông và dư luận săn đuổi gắt gao. Đỉnh điểm của bi kịch ập đến trong trận chiến đa vũ trụ, khi dì May, người thân duy nhất, nguồn cội yêu thương cuối cùng còn sót lại trên đời của Peter, đã bị ác nhân Green Goblin sát hại dã man ngay trước mắt cậu. Nỗi đau ấy càng nhân lên gấp bội khi nó xảy ra đúng vào lúc Peter đang cố gắng dùng lòng nhân từ để cứu giúp, chữa trị cho chính những kẻ phản diện đến từ thế giới khác. Nhưng tất cả những điều đó vẫn chưa phải là tận cùng của lời nguyền số phận. Cho đến khi Peter chạm đến cảnh giới cô độc tối thượng ở cuối hành trình, để sửa chữa những sai lầm lượng tử, ngăn chặn sự sụp đổ của đa vũ trụ, Peter đã đưa ra một quyết định dũng cảm nhưng cũng là canh bạc nghiệt ngã nhất cuộc đời, chấp nhận để Doctor Strange thực hiện bùa chú xóa sổ hoàn toàn ký ức về sự tồn tại của Peter Parker trong tâm trí tất cả mọi người. Khoảnh khắc bùa chú thành công cũng là lúc thế giới chính thức quên mất cậu là ai. Bước ra khỏi trận chiến, Peter cay đắng nhận ra người yêu MJ nhìn mình bằng ánh mắt xa lạ như một người qua đường.
Cậu bạn thân Ned lướt qua cậu không một chút quen biết. Ngay cả căn cước công dân và danh tính pháp lý của cậu cũng hoàn toàn bốc hơi. Bộ phim khép lại bằng một hình ảnh đầy ám ảnh và xót xa. Khi vị anh hùng từng đứng chung hàng ngũ với Avengers, giờ đây phải dọn vào một căn phòng trọ rách nát, chật hẹp, tự tay khâu lại từng đường kim mũi chỉ cho bộ đồ nhện thô sơ bằng một chiếc máy may thủ công cũ kỹ. Từ một cậu nhóc có tất cả, nhện Tom chính thức trở thành một kẻ vô gia cư, vô danh tính. Cô độc tuyệt đối lướt đi trong đêm đông lạnh giá để tiếp tục chiến đấu bảo vệ New York. Một cái giá quá đắt và tàn nhẫn cho hai chữ anh hùng. Nhìn lại toàn bộ bảng xếp hạng sử thi này, chúng ta có thể đúc kết một giá trị cốt lõi vô cùng sâu sắc rằng định mệnh có thể tàn nhẫn với Peter Parker, nhưng chưa bao giờ khuất phục được ý chí của anh. Dù độ nhỏ số phận được chia theo những cấp độ và hoàn cảnh hoàn toàn khác nhau, từ một Tobey Maguire chật vật với nỗi lo vật chất cơm áo gạo tiền, một Andrew Garfield mang nặng vết sẹo tâm lý cùng mối tình duyên đẫm nước mắt, cho đến một Tom Holland nhỏ toàn diện khi chấp nhận trắng tay tuyệt đối để cứu cả đa vũ trụ, thì điểm chung lớn nhất kết nối họ lại chính là lòng kiên trung bất diệt. Đứng trước muôn vàn dông bão, họ đều giữ vững lý tưởng chính nghĩa nguyên bản, tuyệt đối không bao giờ tha hóa, sa ngã hay từ bỏ chiếc áo mặt nạ nhện thiêng liêng. Bản lĩnh anh hùng đích thực không nằm ở việc họ sở hữu bao nhiêu công nghệ tối tân, mà ở cái cách họ biến những đau thương tổn thất, những giọt nước mắt nghẹn ngào thành thứ động lực mạnh mẽ nhất để tiếp tục đứng dậy bảo vệ kẻ yếu thế. Họ chính là minh chứng sống động cho những chiến binh công lý đích thực, đứng trên đỉnh cao vạn trượng của lòng nhân ái, biến danh xưng Spider-Man thành một tượng đài bất tử vượt thời gian. Hồ sơ sử thi về xếp hạng độ nhỏ của 3 thế hệ người nhện đã cho chúng ta thấy một góc nhìn vô cùng nghiệt ngã, nhưng cũng đầy kiêu hãnh về những biểu tượng công lý trên màn ảnh rộng. Anh em nghĩ sao về bảng xếp hạng ngày hôm nay? Liệu sự trắng tay tuyệt đối của nhện Tom đã đủ sức thuyết phục anh em vinh danh ngôi vị quán quân chưa? Hay nỗi đau mất đi Gwen Stacy của Andrew Garfield mới là thứ để lại vết sẹo sâu nhất trong lòng anh em? Hãy để lại những ý kiến, tranh luận và bảng xếp hạng của riêng anh em ngay dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau đàm đạo nhé. Anh em cũng đừng quên cho mình một like, subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng Trạm Không Gian nghiện phim viễn tưởng. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.